của thành phố Hồ Chí Minh mang đặc trưng của một đô thị hội tụ. Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ đem đến cơ hội mưu sinh cho hàng triệu người mà còn tạo cảm hứng sáng tác cho các thế hệ nhiều nhà thơ. Chỉ tính từ cột mốc 1975 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã sản sinh rất nhiều nhà thơ nổi tiếng. Họ lớn lên cùng thành phố, suy tư cùng thành phố. Và để giúp cho công chúng hình dung tương đối rõ nét một thế hệ nhà thơ đang làm nên diện mạo thi ca thành phố Hồ Chí Minh hiện đại, chúng tôi xin được giới thiệu với tất cả quý vị tam tấu thơ nữ với Đào Phong Lan, Ngô Hạnh và Minh Đan. Tôi vẫn đứng đây, không lẩn trốn.
Xe xe hương lạc mùa thu, bàn tay mở vẫy chào đàn sẻ nâu buổi sáng. Em hôn chiếc khăn tay, hương của nắng dâng đầy trong ánh mắt tràn trề những thương yêu. Nắng vương hoa, nắng vương tình nên mới sáng trong nồng nàn ngầm ấy. Nhộn nhịp phố phường thỏa ước vọng thời xuân.